Công trình này được Akisa thiết kế mang phong cách tân cổ điển. Với mặt tiền chỉ khoảng 12,2 m nhưng đã được khai thác tối đa không gian và diện tích sử dụng. Chú trọng đến việc lấy ánh sáng tự nhiên, tạo sự thoáng đãng và bề thế cho công trình. Có 2 không gian tiếp khách dành riêng cho người bố và người con. Và tổng mức đầu tư của công trình này từ thiết kế đến thi công trọn gói là khoảng gần 20 tỷ đồng. Xin chào, nhà em đã quay trở lại rồi đây. Ngày hôm nay thì Linh và anh Duy sẽ cùng dẫn mọi người đến với Hoài Đức, Hà Nội. Và chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một căn biệt thự phải nói là đẹp nhất khu. Chính xác, và như mọi người thấy thì căn biệt thự ngày hôm nay chúng ta được khoác lên mình một lớp áo màu trắng rất đẹp với phong cách thiết kế tân cổ điển. Hứa hẹn là sẽ mang đến cho mọi người rất nhiều thông tin hay và đặc sắc đang chờ chúng ta tìm hiểu. Ngay bây giờ hãy cùng bắt đầu chương trình với chúng tôi nhé. Giới thiệu tới Khánh Linh và mọi người thì căn biệt thự đẹp nhất khu này được thiết kế bởi công ty kiến trúc Akisa và nó sẽ có diện tích lô đất lên đến khoảng 500 m². Tổng diện tích xây dựng mặt sàn khoảng 564 m². Cho thấy đây là một công trình phải nói là có cái quy mô rất là hoành tráng, đúng không? Và ngoài ra thì chúng ta còn có một khoảng không gian sân vườn rất là rộng nữa. Ở tại cái khoảng sân này thì gia chủ có thể đỗ được rất nhiều ô tô và xe máy, và thi thoảng nếu như nhà có việc cần phải cỗ bàn ở ngoài trời thì đây cũng sẽ là một cái không gian rất rộng để gia chủ có thể thoải mái bố trí, đúng không em? Đúng vậy. Ngoài ra thì cũng ở không gian sân vườn này chúng ta sẽ còn có một số những cái khu vực chức năng đặc biệt, ví dụ như là chòi nghỉ ở đây này, và ở trên những cái mảng tường này còn có những bức tranh. Và ở bên cạnh cái khu vực chòi nghỉ này thì chúng ta sẽ còn có một hồ cá coi ở khu vực bên này nữa. Thì hồ cá này cũng sẽ đóng vai trò như là một hồ nước điều hòa cho cái không gian sân vườn ở trong ngôi nhà này. Em nghĩ là khách mà đến thăm gia chủ ấy thì chắc chắn là sẽ phải trầm trồ vì độ hoành tráng của căn nhà này. Khi mà mặt bên ngoài chúng ta sẽ có 2 chiếc cột rất là lớn, bên dưới thì cũng có được phủ một lớp sơn giả đá này. Đúng rồi. Và cái tông màu trắng của nó thực sự rất là nổi bật. Và nhà cao thì cửa rộng như mọi người đang thấy. Một hệ cửa phải nói là siêu to khổng lồ. Và nếu như mọi người đang quan tâm thì đây là gỗ gõ đỏ nha. Chính xác. Và cánh cửa này như mọi người thấy nhất là cũng được sử dụng kính hoa đồng. Cái kính hoa đồng này thì nó lại rất là phù hợp với phong cách thiết kế tân cổ điển cũng như là cái tổng thể bên ngoài của ngôi nhà này, cho thấy được là đơn vị thiết kế Akisa cũng đã rất là khéo léo khi mà lựa chọn những cái vật liệu để mà sử dụng ở trong ngôi nhà này cho gia chủ. Thôi, ngay bây giờ thì xin mời mọi người hãy cùng chúng tôi vào nhà để tìm hiểu kỹ hơn về những không gian nội thất ở bên trong nhé. Giới thiệu tới Khánh Linh cũng như là mọi người thì ngay sau khi chúng ta bước vào từ lớp cửa kính hoa đồng được làm bằng gỗ gõ đỏ rất đẹp mà chúng mình vừa review xong, thì chúng ta sẽ đứng ở bên trong không gian dưới tầng 1 của công trình ngày hôm nay. Ở dưới tầng 1 này thì nó sẽ có diện tích xây dựng khoảng tầm 210 m² và nó sẽ bao gồm những cái không gian sinh hoạt chung của gia chủ, ví dụ như là phòng khách này, phòng ăn, phòng bếp, khu vực cầu thang bộ và thang máy. Đây đúng là một thiết kế phải nói là tiêu biểu của phong cách tân cổ điển, khi mà chúng ta sẽ thấy tông màu trắng là chủ đạo này. Và nổi bật trên tông màu trắng đó chính là màu của gỗ tự nhiên và trông rất là ấm áp. Và bên cạnh đó không thể không nhắc đến những cái đường viền bằng vàng và những cái chi tiết bằng vàng, ví dụ như là những cái bộ đèn chùm hoặc là những cái hoa văn mà mình đang thấy trong nhà. Khi mà đến đây được trò chuyện trực tiếp cùng với đơn vị thiết kế và gia chủ ấy, thì anh mới biết rằng là gia chủ cũng là người rất là kỹ tính. Bởi vì trước khi mà hoàn thành cái công trình này ấy, thì gia chủ cũng đã phải tìm đến 2-3 đơn vị thiết kế ban đầu. Nhưng mà 2-3 đơn vị thiết kế ban đầu thì cũng đều chưa đáp ứng được cái nhu cầu đặc biệt của gia chủ. Nhân nói đến đơn vị thiết kế thì em muốn hỏi anh nhá, Akisa nghĩa là gì? Đấy, Akisa thì cũng rất nhiều người thắc mắc không biết là cái ý nghĩa của tên gọi Akisa là gì, đúng không? Thì nó cũng rất là đơn giản thôi. A tức là architect này, là kiến trúc này, Ki là kiến trúc và Sa là sang trọng. Và cả cụm từ đấy nó có nghĩa là kiến trúc sang trọng đây rồi. Nước đi này không ai ngờ đến. Sau khi mà tìm đến với Akisa thì gia chủ phải nói là có một không gian rất là sang trọng như mọi người đang thấy. Đây là một cái bộ bàn ghế cũng theo cái sở thích đặc biệt của gia chủ. Nó được làm bằng gỗ gõ đỏ này. Ngồi ở trên này thì rõ ràng là chúng ta thấy là chúng ta sẽ có một cái vị thế ngồi rất là đặc biệt, đúng không? Rất cao, là bề thế đấy. Rộng rãi, bề thế. Và phải công nhận là bộ bàn ghế này được chạm trổ rất là cầu kỳ đây, bằng chứng là những cái đường nét ở trên này. Và với những người mà yêu thích những bộ bàn ghế này thì đến Tết sẽ hơi vất vả một chút nhỉ. Đây là một cái không gian mà tiếp khách dành cho gia chủ. Và gia chủ có chia sẻ là cái không gian này thì đây là sở thích đặc biệt của gia chủ. Tuy nhiên nếu như mọi người mà muốn tìm đến một cái phong cách trẻ trung hơn thì đây, xin mời mọi người sang phòng khách phụ ở bên này.
Tất nhiên là với một không gian rộng như thế này thì gia chủ hoàn toàn có thể bố trí 2-3 phòng khách là chuyện bình thường, đúng không? Thì sang bên này chúng ta sẽ có một style khác, nó nhẹ nhàng hơn, nó kiểu châu Âu hơn, và các cái chất liệu của nó cũng sẽ được sử dụng đan xen. Đúng vậy, em thấy là ở bên này thì không gian cũng có được bài trí một cách tươi sáng hơn, và quan trọng ấy là ngồi êm hơn. Ngồi cái bên kia là phải hơi hơi kiểu rèn luyện một tí. Đúng rồi, và anh thấy là bên này gia chủ cũng rất là đầu tư khi mà xung quanh đây nhá, ngoài những cái thiết bị ví dụ như là bàn ghế, bàn trà ra, chúng ta còn có những chiếc đồng hồ cổ nữa. Do vậy là khi mà ngồi ở trong không gian này mà được nghe thấy tiếng chuông của đồng hồ cổ ấy, thì nó lại càng làm cho mình cảm thấy là wow, cái không gian này nó sang trọng, nó đẳng cấp. Và ở đây thì cũng sẽ có những cái dàn loa để gia chủ có thể là kết hợp với cả không gian giải trí luôn ở dưới tầng 1. Thế còn nếu mà tiếp khách xong mà đói bụng thì bây giờ phải đi đâu ta? Đây, mời mọi người vào đây. Khi mà anh em chúng tôi đi tới cái phần này của ngôi nhà, cái không gian này của ngôi nhà thì chúng mình đặc biệt ấn tượng với những cái vật liệu được ốp ở trong không gian tầng 1, đúng không Linh? Hầu hết những cái không gian ở dưới tầng 1 là người ta không sử dụng sơn, mà sẽ là những cái diện tường được dán dưới dán tường này, hay là được ốp gỗ, và gỗ ở đây thì cũng sẽ được dát vàng luôn. Nó sẽ rất là phù hợp với tổng thể sang trọng của ngôi nhà này. Đúng là như vậy, và không chỉ có tường cũng như là trần thôi đâu, mà ngay cả phần sàn nữa em thấy cũng rất là độc đáo. Khi mà chúng ta sẽ có gạch khổ lớn này, và đây là gạch in 3D nha mọi người. Gạch in 3D đấy, gạch in 3D. Nói chung là nhìn cái hoa văn nó lại rất là phù hợp với cả tổng thể xung quanh, đúng không? Ở phía trong này thì mọi người sẽ thấy đây là khu vực phòng ăn và bếp được thiết kế liên thông với nhau. Nó rất là thông thoáng, và chúng ta như mọi người thấy là cũng sẽ có rất nhiều những cái ô cửa để lấy ánh sáng cũng là không khí tươi từ bên ngoài vào, giúp cho khu bếp thông thoáng hơn. Và điểm nhấn ở trong cái không gian phòng ăn này chắc chắn là một bộ bàn ăn cũng được làm bằng gỗ gõ đỏ. Và theo như chia sẻ của đơn vị thiết kế thì đây nó là một cái miếng gỗ nguyên khối, một cái thớ gỗ rất là lớn, có độ dày khoảng tầm 15 cm đó, và nó dài khoảng hơn 3 mét. Thế thì nó sẽ mang lại cho gia chủ một cái không gian ăn uống rất là thoải mái với khoảng tầm 10-12 chỗ ngồi. Bởi vì đây cũng là một công trình mà nó có phải đến 5 phòng ngủ. Do vậy thì sẽ có nhiều thế hệ trong gia đình cùng sinh sống ở đây. Và việc của chúng ta có một bộ bàn ăn đủ chỗ cho càng nhiều thành viên gia đình thì càng tốt nhỉ? Để quây quần ở trong cái không gian rất là ấm cúng như thế này. Khánh Linh thấy là khu vực bếp này nó rất là hợp lý, không chỉ về công năng mà còn về mặt thiết kế, khi mà chúng ta sẽ có một cái sự gọi là hơi giao thoa một chút giữa phong cách tân cổ điển của châu Âu và những cái nét Á Đông thể hiện qua bộ bàn ăn như anh Duy vừa nói. Và khi mà chúng ta đi sâu hơn vào khu vực bếp nấu này thì em thấy là phần thiết kế này cũng như là quy trình của chúng ta cũng sẽ rất là hợp lý. Bên này có cửa sổ, bên đây cũng có một cửa sổ nhỏ, đảm bảo là bếp sẽ luôn luôn được thông thoáng, không khí sẽ rất là mát lành. Thực ra bây giờ càng ngày anh thấy là càng nhiều người ngại chọn phong cách tân cổ điển để mà áp dụng vào trong công trình. Bởi vì sao? Bởi vì đã đi theo cái phong cách này ấy, là phải làm tới cùng thì nó mới ra được cái chất của phong cách tân cổ điển. Thế đây ở trong ngôi nhà này thì mình cũng thấy được những cái điều đấy qua những cái chi tiết rất là cầu kỳ tỉ mỉ. Và như mọi người thấy nhá, thì dù là có lựa chọn phong cách nào thì cái thiết kế của nó cũng vẫn phải đáp ứng được cái chuyện là phải phù hợp với công năng. Thì ở trong cái không gian bếp này mọi người thấy là Akisa cũng đã thiết kế cho gia chủ một cái không gian bếp phải nói là rất là nhiều tủ, có rất nhiều không gian để chứa đồ, và nó sẽ giúp cho khu bếp này lúc nào cũng có thể ngăn nắp được, bởi vì là gia chủ cũng về đây ở được một quãng thời gian khá là lâu rồi. Có một điểm cộng nữa là trong bếp này thì chúng ta vẫn sẽ có một cái ô cửa sổ nhỏ nhỏ đây nữa, thì cái này cũng phải đến từ cái việc thiết kế tính toán cẩn thận từ ban đầu thì cái không gian bếp nó mới hiện đại và nó mới thông thoáng như thế này được. Bùm, bất ngờ chưa mọi người? Như đã vừa giới thiệu với mọi người thì ở trong công trình ngày hôm nay chúng ta sẽ có tổng cộng là 5 phòng ngủ. Và ở dưới tầng 1 thì chúng ta sẽ có phòng ngủ đầu tiên ở trong công trình này. Và phòng ngủ đầu tiên tại sao mình nói là bùm? Bởi vì cái phong cách của nó khác so với cả những cái không gian sinh hoạt chung ở bên ngoài, Khánh Linh nhỉ? Đúng vậy, và đây chính là phong cách Indochine như mọi người đang thấy. Tông màu chủ đạo sẽ là tông màu trắng này, từ cái đường nét màu đen sẽ làm điểm nhấn. Và đặc biệt là cái phòng ngủ này thì nó lại nằm ở ngay tầng 1. Nó sẽ đặc biệt phù hợp với những ai mà không muốn phải di chuyển quá nhiều, ví dụ như đi lên tầng trên để tiếp cận với những phòng ngủ nhỉ. Và đặc biệt là phòng này lại cạnh khu bếp nữa, cho nên là như Khánh Linh vừa gợi ý là những ai mà thích ăn vụng đam mê nấu cơm thì trong này hợp lý, đúng không? Khánh Linh thấy không, ngay sau khi mà chúng ta rời khỏi phòng ngủ vừa rồi thì chúng mình lại được hòa lại với không gian sang trọng của phong cách tân cổ điển này. Và đây chính là khu vực thang máy, thang bộ và một phòng vệ sinh được đặt ở một vị trí rất là riêng tư và kín đáo của công trình ngày hôm nay. Và ở bên này chúng ta sẽ có một cái lối cầu thang bộ cũng được sử dụng gỗ tự nhiên này. Và khi mà chúng ta di chuyển ở đây thì nó cũng sẽ mang lại cảm giác rất là thoải mái và bề thế cho gia chủ.
Và như mọi người đang thấy thì cầu thang này không chỉ rất là bề thế này, bậc cầu thang thì rộng, di chuyển rất là thoải mái, mà còn đẹp nữa cơ, khi mà hai bên lan can thì là nhôm đúc với những cái đường hoa văn mềm mại này. Đằng sau chúng ta thì còn có cả cửa sổ cũng như là tất cả các diện tường thì đều được bao phủ bởi giấy dán tường. Đây này, giấy dán tường này. Đấy, không có chỗ nào là người ta không trang trí bằng những cái hoa văn, những cái đường viền và nó rất cầu kỳ. Đây, ngay cả cái phần sảnh ở trên tầng 2 này cũng vậy. Đây là sảnh gọi là để chúng ta có thể tiếp cận vào những cái phòng ngủ ở trên này. Theo quan sát của chúng tôi là chúng ta có 3 phòng ngủ và có thể nói là phòng ngủ nào cũng là phòng ngủ master, bởi vì sao? Đều có diện tích rất là rộng và đều có phòng vệ sinh khép kín. Thế thì bây giờ mình cứ chọn đại một phòng ngủ mình review trước đi nhỉ. Đây. Mời mọi người vào trong phòng này trước nhá. Tuy là phòng ngủ được anh em mình chọn ngẫu nhiên để review thôi, nhưng mà phải nói là nó cũng vẫn rất là rộng rãi này. Được chia làm rất nhiều không gian khác nhau để mà phục vụ cho cái tiện nghi của gia chủ. Thì như mọi người thấy là vừa bước vào đây thì chúng ta sẽ có một không gian mà gia chủ gọi là thư phòng. Ở trong không gian này thì gia chủ có thể là nằm ở chiếc ghế massage này, đọc sách, thư giãn. Rồi phía trong này thì chúng ta sẽ có một phòng thay đồ cũng như là phòng vệ sinh khép kín. Với cái phần không gian mình có thể thấy là nó đủ rộng để gia chủ có thể để được rất nhiều quần áo ở đây. Gia chủ vệ sinh hay là tắm xong thì ra đây lựa đồ để mà mặc đi làm hay là đi vào trong phòng ngủ để mà nghỉ ngơi thì cũng rất là tiện. Phía bên này thì là không gian để cho gia chủ có thể nghỉ ngơi, và như mọi người đang thấy vẫn là phong cách tân cổ điển, từng đường nét thì đều được thiết kế một cách rất là chỉn chu. Tuy nhiên là bên này thì chúng ta cũng sẽ có một số những cái điểm nhấn khá là tương phản, ví dụ như là bộ bàn trang điểm và cả giường ngủ thì được sử dụng tông màu đen. Nếu như mà chúng ta mà mix giữa phong cách tân cổ điển với cả phong cách Indochine thì có vẻ như nó sẽ ra phong cách này đấy mọi người ạ. Đúng rồi. Đúng không? Chính Bố xác. là tân cổ điển, mẹ là Indochine thì đây chính là đứa con của hai phong cách mà mình vừa nhắc đến. Thực ra là nó cũng ok, nó cũng là một cái phong cách phải nói là khá lạ mắt và nhìn nó cũng thể hiện được cái cá tính riêng của gia chủ. Ngoài ra thì ở trong cái không gian này mình không thể không nhắc đến cái sự thông thoáng của nó. Chúng ta sẽ có rất nhiều ô cửa kính và thậm chí có cả một cái ban công ở ngoài này nữa. Đó, nên là khi mà mở ra thì là tiếng chim hót líu lo này, rồi cái không khí tươi ở vùng quê của Hà Nội là có thể là tràn vào trong này thì chúng ta có thể là hưởng thụ. Rồi bây giờ thì mời mọi người hãy cùng anh em chúng mình tiếp tục khám phá một phòng ngủ nữa ở trong công trình ngày hôm nay. Và đứng ở trong phòng ngủ này thì mình mới thấy được là cái sự biến tấu ở trong những cái phong cách thiết kế của Akisa dành cho gia chủ là như thế nào nhỉ. Chúng ta có phong cách Indochine ở dưới tầng 1 này. Lên trên tầng 2 thì vừa rồi là một phòng ngủ mà là đứa con của Indochine và tân cổ điển, đúng không? Còn ở trong phòng ngủ này thì lại là một phong cách khác hẳn, nó mang một cái hướng hiện đại để phù hợp với cả lứa tuổi của các bạn nhỏ, với gam màu rất là tươi sáng và vẫn rất đầy đủ. Chúng ta có 2 chiếc giường đơn này. Ở đây sẽ là cái không gian để mà các bạn có thể là ngồi học này và có giá sách. Cái bên này sẽ là không gian để các bạn có thể thư giãn và để đồ chơi này. Ở trong này là tủ quần áo và đặc biệt là có một phòng vệ sinh khép kín nữa, rất là riêng tư. Và đấy, lại phải nhắc lại một lần nữa là ở trong phòng ngủ nào thì cũng sẽ có rất nhiều cửa sổ này, cửa ra vào để làm cho cái không gian ở bên trong nó thông thoáng và nó thoải mái nhất có thể. Ở trên tầng 3 của công trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có một phòng thờ này, một phòng ngủ ở phía bên này, và đặc biệt là ở trong này sẽ có một cái phòng gọi là phòng spa mini của gia chủ, nơi mà có sự hiện diện của một chiếc bồn sục này cũng như là phòng sống ướt. Nó rất đầy đủ đúng không? Bên này sẽ là một vài những thiết bị để mà nâng cao sức khỏe dành cho gia chủ. Phía bên này chúng ta sẽ còn có một cái khoảng sân ngoài trời rất là rộng của gia chủ, nơi mà gia chủ có thể để rất nhiều những cái chậu cây ở đây. Khánh thấy sao về không gian này? Đây cũng có thể nói là một trong những không gian rất giá trị ở trong công trình này đấy. Đúng vậy, em thấy đây là một không gian phải nói là rất là thú vị khi mà chúng ta có thể quan sát được hết. Đầu tiên là cảnh quan ở khu vực xung quanh này, ở bên cạnh đó là kiến trúc tổng thể của căn nhà này, căn biệt thự này. Đúng rồi, nếu mà mình bay flycam hoặc là đứng ở bên ngoài nhìn vào thì cái phần mái này nó sẽ là một trong những cái yếu tố then chốt góp phần tạo nên cái vẻ đẹp tổng thể của công trình ngày hôm nay. Và vừa rồi thì chúng ta đã vừa cùng nhau tham quan, review và trải nghiệm một căn biệt thự có thể nói đẹp nhất ở tại Hoài Đức, đúng không Khánh Linh? Chính xác. Và đây là một công trình hết sức thú vị mà chúng tôi vừa giới thiệu cho mọi người. Nó có đầy đủ cả phong cách thiết kế tân cổ điển ở bên trong lẫn bên ngoài này. Cùng với đó đan xen là những phong cách rất thú vị, ví dụ như là Indochine và phong cách hiện đại, đúng không? Và sau khi mà chúng ta trải nghiệm căn nhà ngày hôm nay thì em đã hiểu là tại sao gia chủ lại chọn Akisa để thiết kế nên ngôi nhà của mình rồi. Đúng rồi, trước khi mà chọn Akisa thì cũng đã phải qua mấy đơn vị thiết kế rồi thì mới chọn Akisa, hẳn là phải có lý do của nó, đúng không? Đúng vậy. Và nếu như mọi người cũng có chung suy nghĩ với gia chủ thì đừng ngại ngần, hãy thử liên hệ tới Akisa để có cho mình những bản thiết kế, những công trình ưng ý nhất nha. Và nhé, ngày hôm nay thì rất cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở trong rất nhiều chương trình tiếp theo.
Và trong thời gian chờ đợi nhớ đăng ký subscribe để ủng hộ tin anh em mình nhé. Còn bây giờ thì vẫn như thường lệ, xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye.